Hello mọi người, mời mọi người lại tiếp tục lên giường với Dương và cùng xem những quyển sách artbook, là những quyển sách ưa thích của Dương về mỹ thuật và nghệ thuật nói chung. Lần này thì Dương sẽ review cuốn sách có tên là Van Gogh Complete Paintings. Thì đây là một quyển sách mà Dương rất là quý. Cuốn này thì không có khó kiếm ở Việt Nam và bạn có thể tìm thấy ở các nhà sách quốc tế hoặc là những cái nơi mà chuyên nhập sách ngoại văn về. Tuy nhiên là số lượng thực ra là cũng không có nhiều, và hồi đó thì Dương mua là Dương phải đặt trên Amazon, sau đó Dương nhờ bạn ở Mỹ xách về, đó chính là Khanh Lê. Rất là cảm ơn Khanh Lê. Cuốn này rất là nặng, sau rất nhiều năm là lật đi lật lại xem nó thì Dương vẫn thấy rất là quý, và Dương quyết định bởi vậy chọn nó là cuốn sách thứ hai trong series Lên Giường Cùng Dương để review cuốn sách này cho các bạn cùng xem. Nói chung là nhìn tên sách là thấy uy tín rồi ha. Van Gogh là một trong những họa sĩ lừng danh nhất lịch sử hội họa thế giới đi ha. Và mình nghĩ thôi nha, theo cá nhân mình là ở Việt Nam cái tên của ông là đứng phổ biến thứ hai chỉ sau Picasso, mà tức là rất là nhiều người biết đến tên Picasso nhưng chưa chắc mọi người đã được xem nhiều hay là mọi người nhận ra nhiều tranh Picasso. Nhưng mà đối với đại chúng nha, đối với công chúng ở Việt Nam á, thì mình nghĩ là cái tên Van Gogh mọi người mặc dù là phổ biến thứ nhì nhưng mà mọi người sẽ nhận ra dễ hơn và biết đến nhiều hơn. Cho nên là quyển sách này mình review, mình nghĩ là rất nhiều người sẽ thích. Thì cái cuốn Van Gogh Complete Paintings này á, thì cái tên Complete Paintings là các bạn hiểu là sẽ có đủ hết tất cả các tranh của ổng, mấy trăm tranh lận đó mình quên rồi, lát nữa mình sẽ kiểm tra, trong đây có ghi. Thì bởi vì tới mấy trăm tranh như vậy và họ còn có những cái bài viết khác trong cuốn sách này, cho nên là cái số lượng trang sách rất là dày. Series của mình là xem sách ở trên giường, nhưng mà khi mà xem cuốn này thì mình cũng phải ngồi thôi chứ nằm xem không được. Cuốn này thì là với cái kích thước và khối lượng của nó thì hợp với lại xem ở trên bàn học, hoặc là các bạn có thể ngồi sofa ở bàn trà thư giãn những lúc rảnh rỗi, hoặc là nằm trên giường như mình. Nhưng mà nói trên giường vậy chứ cũng phải ngồi lên thôi ha. Mình ngồi lên mình review sách nha. Đối với những cái người mà quan tâm và yêu thích sách nghệ thuật, sách mỹ thuật thì Taschen là một cái tên rất là quen thuộc. Có thể nói là một trong những nhà xuất bản lớn nhất thế giới về cái lĩnh vực sách nghệ thuật. Thì những năm 2005, 2010 thì họ sẽ kỷ niệm 25-30 năm ngày thành lập của họ. Và nhân những cái dịp đó họ có ra mắt những cái bộ sưu tập tranh nổi tiếng của thế giới đã rất là thành công, nên họ tổng hợp lại họ xuất bản ra cuốn sách luôn. Và trong cái series sách đó thì có cuốn này xuất bản năm 2012. Ở Việt Nam thì hiện nay kiếm cũng hên xui, tại vì là nó không phải là không có nhưng mà hàng hơi ít. Thì nếu các bạn muốn mua có thể ship quốc tế thì ngoài Amazon ra các bạn có thể lên trực tiếp trên trang web của Taschen để coi. Và các bạn lưu ý là hiện nay cuốn sách này có là 3 phiên bản. 3 phiên bản thì mình coi trên website của nó là gồm phiên bản 25 đô, phiên bản 40 đô và phiên bản 60 đô. Vậy thì nhân tiện đây mình cũng sẽ chia sẻ cho các bạn biết những cái phiên bản đó nó khác nhau cái gì. Thì đầu tiên là 25 đô là nó chênh lệch hẳn luôn, để tới những cái cuốn đó thì nó nhỏ hơn, nó cũng đầy đủ hết tất cả các tranh của Van Gogh, nhưng mà mình không biết cái phần nội dung các cái bài viết họ có ít đi hay không. Và cuốn thứ hai là 40 đô là cuốn này là cuốn phổ biến nhất mà mọi người thấy. Thì mọi người nhìn cái bìa khác cái cuốn 25 đô là nhận ra liền. Cuốn thứ ba 60 đô mình có coi thử thông qua có thông số, thì cái cuốn 60 đô đó thì là nó kích thước nó tương đương với cuốn này, nó chênh lệch không có nhiều. Và mình không biết phần nội dung có cái gì cải tiến hơn hay không, có thể là phiên bản mới thì giá nó sẽ là giá mới. Thực ra là lên Amazon các bạn có thể mua những cái phiên bản used, là những phiên bản đã dùng á. Mình đã từng mua sách cũ ở trên Amazon mà họ có những cái phiên bản mà mới 95%, 99% hay thậm chí 90%, thì mình thấy cũng không thành vấn đề. Tại vì cái cuốn này á đa phần là ít ai mua mà đối xử tệ với tụi nó lắm, cùng lắm là nó có hơi cũ giống như mình đã dùng rồi nè, nó hơi ngăn cái bìa ngoài chút xíu thôi, chứ phần bên trong thì không có vấn đề gì. Ngay cả cuốn này mình mua rất là nhiều năm rồi, không có sao. Nếu thì bạn nào quan tâm thì có thể để ý mấy chuyện đó. Sách in rất là dày dặn, bìa dày dặn nè, có thêm một cái dust cover, tức là một cái bìa phụ ha, bìa chính bên trong thì như vậy.
Mình thì mình vẫn thích giữ cái bìa ngoài, tại vì cầm tay thế nào là cũng có vết dơ, vết nhăn. Đó, thì chất lượng in bên trong là xuất sắc, in rất là đẹp. Thêm cái chuyện mà in đẹp mà sắc đó là mình nói về chất lượng mà về phần nhìn bên ngoài thôi, nhưng thực ra các bạn biết không, giá trị mà làm cho một cuốn sách nó mắc tiền hay không á, nó không phải chỉ là cái phần hình, phần in đâu, mà nó còn là phần chữ. Ví dụ như cuốn này thì theo lời giới thiệu họ sẽ có những cái bài viết bên trong, thì thường mình mua những cái sách mà mỹ thuật đó, mình hay không có để ý phần chữ, nhưng thực ra là phần chữ rất là quan trọng, đặc biệt là đối với người quan tâm thực sự, muốn hiểu thực sự những cái thông tin đằng sau những cái bức tranh, như là lịch sử, cuộc đời, những cái câu chuyện đằng sau đó, thì chính là cái phần chữ này đó các bạn, rất là quan trọng. Đó là những cái bài nghiên cứu được biên tập rất là kỹ càng. Cái chuyện này là mình đã để ý nhiều sách mỹ thuật artbook rồi. Thì thực ra những cái quyển nào mà chỉ có in hình không đó, thực ra nó có thể sẽ rẻ hơn những cái quyển mà có những cái bài viết, những cái bài học thuật bên trong như vậy. Không tin các bạn cũng để ý đi. Rồi nãy giờ nói quá trời quá đất rồi, chắc các bạn đã rất là tò mò muốn xem sách cùng với mình rồi đúng không? Phần tiếp theo ở trong vlog này sẽ là phần flip through. Flip through tức là phần mà mình lật qua các cái trang sách, và phần này mình sẽ tua nhanh cho các bạn xem qua nhé. Sau phần đó sẽ là phần highlight những cái vấn đề mà mình quan tâm ở trong cuốn sách này.
Đây là mục lục cuốn sách nha các bạn. Chủ yếu gồm 3 chương ha. Chương đầu là nói về những yếu tố tạo nên một cái người nghệ sĩ tên là Van Gogh này, như là gia đình, niềm tin vào tôn giáo, ở đây là religious maniac luôn nha, tức là ông có một cái niềm tin mãnh liệt một cách kỳ lạ luôn á. First step as an artist là những cái bước đầu tiên của ông, nói về việc ông học vẽ và ông đặt ra những cái quan điểm của mình khi mà dấn thân vào hội họa. Van Gogh's early models, những người mẫu đầu tiên của ông, đời sống gia đình, art and responsibility, no soul no self. Nói chung là cái chương này thì mình đã đọc khá kỹ và mình thấy rất là thú vị. Những cái chương sau thực ra là kể về những cái giai đoạn sáng tác sau của ông, nhưng mà đối với mình á, để hiểu Van Gogh nếu mà làm biếng á, thì tập trung vào cái chương 1 này thôi cũng được. Còn những chương sau á, thì lai rai khi nào có thời gian thì đọc. Vừa rồi mình đã flip through nguyên một cuốn sách này, thì các bạn thấy là mình đã tua nhanh rồi đó, nhưng mà nó vẫn rất là dài dòng đúng không? Đó là bởi vì cuốn sách này gồm mấy trăm bức tranh và bản vẽ nghiên cứu của ông trước khi bạn vẽ bức tranh đó, thành ra là nó rất là đồ sộ. Chính vì vậy mà cái review của mình á, mình sẽ chọn ra một vài thứ mà đối với mình là quan trọng để mình highlight, mình nói kỹ hơn ha. Là nếu mà mình không có nhiều thời gian thì mình về chịu khó mình đọc hết cái chương 1 thôi thì cũng đã hiểu được khá nhiều về ông rồi, và từ đó này cứ xem tranh tiếp thì mường tượng được con người như thế này thì sẽ tạo ra bức tranh như vậy. Còn những cái chương sau á, thì thiên về những cái biến cố trong quá trình ông sáng tác nhiều hơn. Thì cụ thể như là cái phần là first steps as an artist, là những bước đi đầu tiên của một người nghệ sĩ, thì trong đó có một đoạn thú vị ở trang 57 ha, trích thư gửi cho Theodore là em trai của Vincent van Gogh. Thì ông có viết là mọi thứ bên trong con người và những gì con người làm ra thực sự là đều rất là tốt và đẹp. Mọi thứ về đạo đức, về tinh thần, cái vẻ đẹp thánh thiện, về sự cao cả, tất cả những cái đó ông tin là đều bắt nguồn từ Thượng Đế. Ông nói là thử mà cố gắng hiểu những gì mà những cái người nghệ sĩ lớn thực thụ họ muốn nói trong những cái kiệt tác của mình á, thì mình sẽ thấy là có Thượng Đế ở trong đó. Đây là cái niềm tin của ông nha, và ông thể hiện trong cái bức thư ông viết với lại em trai của mình. Trong cái chương 1 khi mà nói về Van Gogh đó, trước khi mà ông quyết định trở thành họa sĩ á, thì thực ra là ông có đi học nghề làm buôn tranh. Thì trong khi mà em trai Theodore của ông á, là đi theo con đường đó lâu dài, thì Van Gogh cảm thấy là không có hợp. Sau đó thì ông chuyển qua làm pastor, thì mình không có hiểu chính xác cái từ đó lắm, nhưng lại là một cái công việc liên quan đến truyền giáo và tôn giáo. Và trong cái giai đoạn đó thì ông ông xây dựng cho mình một cái niềm tin mãnh liệt. Ra là bất ngờ là vì trong quá trình mà ông xây dựng cái niềm tin của mình với tôn giáo đó, thì vô tình ông lại nhận ra cái niềm đam mê mãnh liệt của mình đối với hội họa. First step as an artist, thì thực ra cái step đầu tiên là ông đã có một cái niềm tin. Cái đam mê của ông đối với hội họa nó không có phải là một cái sự bốc đồng. Ông có một kế hoạch ở trong đầu của mình. Đầu tiên là những năm 1880, 1881 là ông cũng dành thời gian ra đi học vẽ ở Viện Hàn Lâm. Ông cũng bắt đầu học vẽ như bao nhiêu sinh viên mỹ thuật khác, vẽ những cái bài đơn giản như là tĩnh vật và cái phong cảnh đơn giản. Và trong cái quá trình đó thì ông có một cái mục tiêu là trong một cái thời gian như đó mình sẽ cố gắng master được những cái kỹ năng của một người họa sĩ. Và khi mà ông đã có được cái kỹ năng nhất định rồi thì ông sẽ quyết định sẽ đi đến những cái vùng đất và tập trung vẽ những cái chủ đề, những cái con người mà ông muốn vẽ nhất. Thì mình đang ở cái chương là Art and Responsibility Commitments for the Future. Khi mà mới dấn thân vào nghệ thuật thôi thì ông đã xác định được quyết tâm theo đuổi của mình với nghệ thuật. Chương này nếu mà xem những cái tranh ông vẽ là mình thấy rõ là những cái đề tài ông vẽ và cái
như chủ thể mà ông vẽ đó cho thấy là ông rất là gắn bó với những cái người lao động nghèo, những cái người sống ở tầng lớp thấp, và bản thân ông trong giai đoạn này cũng sống trong cái nghèo cùng với họ, nên ông có một cái sự đồng cảm sâu sắc với họ. Thì trong trích dẫn thư ông viết cho em trai Theodore thì mình thấy là ông có xác định là ông sẽ âm thầm làm việc, theo đuổi mục tiêu và vẽ được những cái cảm xúc chân thực nhất, chứ không phải là những thứ hào nhoáng. Mình biết là thông thường mọi người quan tâm đến tranh Van Gogh là những cái bức như là bầu trời sao, bầu trời đêm đầy sao, bức hoa hướng dương, bức cà phê terrace, bức night cà phê, quán cà phê về đêm. Nhưng mà riêng mình thì thực ra mình lại thích những cái bức ông vẽ chân dung hơn, và đặc biệt trong sách này thì mình rất là chú ý những cái bức ông vẽ chân dung tự họa. Và bởi vì sách họ trình bày cũng tương đối là theo thứ tự, theo thời gian á, thành ra là khi mà mình lật qua hết một lượt thì mình sẽ thấy có một cái sự tiến triển của ông về phong cách. Đây mình sẽ bắt đầu từ trang 186, 187. Thì đây, từ những cái bức này vẽ những năm 1886 đó là những cái bức chân dung tự họa đầu tiên của ông. Và vào thời điểm này thì mình thấy là mình chưa có nhìn ra cái nét cọ nổi tiếng của ông ha. Một bức khác cũng 1886, 1887. Wow, cả 4 bức này ông đều vẽ trong năm 1887. Và cũng cái năm 1887 đó thêm 2 bức selfie khác. Cái bức này được chọn là hình bìa của sách luôn nè, Paris mùa xuân 1887. Và đối với 2 bức này thì mình nhìn thấy, đặc biệt là bức này là quá rõ, mình đã nhìn thấy cái nét vẽ Van Gogh mà cả thế giới đã biết đến sau này. Mình thực sự thắc mắc á, không biết cái năm 1887 đó chuyện gì xảy ra mà ông đã quyết định vẽ tranh tự họa và vẽ rất là nhiều, vẽ liên tục như vậy. Bức này lạ ha, cái góc nhìn cũng lạ, nét vẽ cũng lạ. Rõ ràng là cái việc vẽ chân dung tự họa giống như là một cái việc mà Van Gogh dùng, mình cảm giác là Van Gogh dùng để như là một cái bài tập gì đó của ông. Bởi vì tất cả những cái này có thể coi là một series ông vẽ cùng một cái chủ thể, và chủ thể này có sự thay đổi theo thời gian, và bản thân người vẽ cũng thay đổi theo thời gian. Vẫn là năm 1887 nha. Mấy bức này thì không có xác định chính xác 1887, 1888 gì đó. Cái nét vẽ rất là khác ha, không có bức nào nét vẽ giống bức nào. Bức này thì đáng chú ý ha. Bức này là chắc vẽ sau cái vụ mà ông tự cắt tay của mình. Thì trong cái cuốn này á có kể về cái sự tích khi mà ông tự cắt tay của mình. Thì thiệt ra trước đây mình xem phim hay xem những cái tư liệu khác thì biết về cái chuyện đó nghe có vẻ rất là hay ho, nhưng mà khi mà đọc cuốn này thì mình thấy hơi vớ vẩn. Sau năm 1887 thì đây là một loạt series khác, ông lại là chân dung tự họa. Một series ông vẽ năm 1889. Cái bức này năm 1889, các bạn có nhận thấy là cái nét vẽ ông có sự thay đổi không? Những cái bức mà chọn bìa sách đó là cái nét vẽ là những cái nét cọ ngắn, những cái nét gọi là mọi người thường biết đến là của chủ nghĩa ấn tượng á, Impressionism á, trường phái ấn tượng.
Còn cái bức này á, thì mình thấy là những cái nét cọ dài, khác hẳn những cái bức trước của ông. Ví dụ như mình xem qua bức này, ông vẽ người khác nè, cũng là những cái nét cọ dài nè. Nhìn rất là Van Gogh, vẫn là nét riêng của ông, nhưng mà không còn là cái nét vẽ ngắn ngắn của trường phái ấn tượng nữa. Trong những cái bức tranh mà ông vẽ về tĩnh vật và nó riêng, và cũng như là trong toàn bộ những cái loạt tranh nổi tiếng của ông, nói chung thì thật ra là mình lại chú ý cái bức này. Này là ở trang 464. Cái bức này mình rất là thích, bức vẽ cái ghế và cái tẩu thuốc ha. Bức này là kích thước là 93 x 73,5 cm. Thì có hai cái lý do mà mình cảm thấy rất là thích cái bức này sau khi mà xem kỹ cuốn sách này. Thì thứ nhất là mình cảm thấy đồng cảm khi mà ông dành nhiều thời gian quan sát, rồi vẽ những cái đồ vật linh tinh quanh ông. Đôi khi mình cũng bắt gặp bản thân mình hay ai đó quanh mình như vậy á, kiểu cứ chụp linh tinh đồ vật, người khác nhìn vào cũng không thấy giá trị gì lắm, nhưng mà tự bản thân mình cảm thấy nó đẹp thôi. Thì mình nghĩ là Van Gogh ổng cảm được một cái vẻ đẹp gì đó ở bên trong những cái đồ vật bình dị đơn sơ như vậy. Và cái lý do thứ hai mà mình thích á, thì đối với mình á, mình thấy cái bức này nó giống như một cái bức chân dung tự họa của ông vậy đó. Cái ghế và cái sàn nhà cho thấy cái bối cảnh sống của ông, cái hoàn cảnh sống của ông nó như thế nào. Và cái tẩu thuốc là một cái vật mà xuất hiện gắn liền với ông thường xuyên. Nếu mà mình xem cái loạt tranh selfie của ông là mình cũng thấy rồi. Cho nên là những cái yếu tố đó cộng lại cho mình thấy thực ra đây có thể coi cũng là một cách ông tự họa mình. Đây là trang 138. Thì cứ xem đến đây là mình ngừng lại một chút. Công nhận bức này lạ ha. Tại vì giữa nguyên một cuốn sách này mấy trăm bức tranh, thì tự nhiên ở đây lại lọt như một cái bức lạ như thế này. Ông vẽ một cái bộ xương sọ, rồi lại có ngậm điếu thuốc. Xem cái cuốn này thì phải nói là có đủ hết tất cả những bức tranh nổi tiếng của Van Gogh. Complete Paintings mà, thì mình đang cảm thấy là bức này là mình có cái sự thấu cảm, cái sự liên hệ gần gũi với mình nhất. Đây là bức Café Terrace on the Place du Forum Alley. Thì bên đây là có bức phát thảo và bên đây là bức tranh. Thì cái bức này thì sẽ có nhiều bài phân tích. Mình sẽ không có nhu cầu phân tích sâu về cái tác phẩm này, các bạn có thể coi thêm ở những nguồn khác, nhưng mình sẽ nói cái lý do tại sao mà mình cảm thấy gắn bó với nó. Đó là khoảng 1 năm gần đây thì mình cũng hay ra quán cà phê 24 giờ để ôm laptop làm việc khuya đó. Thì mấy cái quán đó nó mở khuya mà thú vị là 12 giờ, 1 giờ quán vẫn đông, vẫn sôi nổi nha. Thì một trong hai cái quán mình hay đi thì nó cũng có cái terrace, nó cũng có cái mái che, mái hiên, rồi mọi người ngồi đó. Và có một lần á, là mình bước từ trong quán ra, xong tự nhiên cái mình giật mình luôn á, tự nhiên cái mình đứng nhìn hồi lâu, mình nhìn cái chỗ terrace rồi mọi người ngồi, thực ra là mọi người ngồi chơi game và ngồi tán dóc tâm sự với nhau vậy đó. Thì tự nhiên không biết tại sao lúc đó mình đứng nhìn cũng khá lâu á nha, và mình sực nhớ ra là tại sao mà nhìn cái khung cảnh đó nó quen, nó như déjà vu với mình thấy đâu rồi. Sau này mình mới nhận ra là cái cảnh đó thực ra là mình thấy trong bức tranh này. I wish it were all over now. Thì cái suicide là tự tử, thì cái chương này là một cái chương rất là buồn. Cái phần cuối cùng là cái phần người ta ít chú ý, nhưng mà đối với mình là quan trọng trong cuốn sách này luôn. Appendix là phần phụ lục. Thì ở trong cái phần phụ lục này, các bạn sẽ nhìn thấy nhiều cái tư liệu lịch sử về cuộc đời của Van Gogh, chứ không phải là tranh ha. Hình chụp người thân, hình chụp cảnh những cái vùng ông đã ở, những cái nơi ông đã đi qua, một số căn nhà và những không gian. Những cái mình thích nhất là những cái nơi ông đã làm việc, những cái xưởng. Đây, giữa đây là nơi ông đã từng làm việc, học nghề, những cái bạn bè học chung với ông. Thì mình rất là thích chương này.
Và thấy không, phần phụ lục luôn nhưng mà vẫn rất là nhiều chữ, rất là nhiều thông tin. Chung đây là một quyển sách rất là quý giá này. Và cuối cùng là hình ngôi mộ của ông được để cạnh người em rất là thân thiết Theodore. Còn một cái phần khác là phần phụ lục, phần danh mục các cái bức tranh. Thì để giống như là thay vì mình phải lật hết để tìm một bức tranh đó, ví dụ như mình muốn tìm bức Night Cà Phê hay là bức Cà Phê Terrace thì mình cứ tra ở đây là ra thôi. Nhưng mà lý thuyết là như vậy, còn thực tế là mình đã thử rồi là cũng không có dễ tìm đâu, bởi vì ông vẽ rất là nhiều bức giống nhau cùng một cái đề tài, cho nên thực ra là đôi khi tra cũng phải tra nhiều lần mới ra đó. Như vậy thì chúng ta vừa xem xong quyển sách Van Gogh Complete Paintings của nhà xuất bản Passion ha. Thì quyển sách này là một quyển sách có giá trị rất cao cả về mặt thông tin cũng như thẩm mỹ. Tức là các bạn có thể mua nó chỉ để xem chơi thôi cho đẹp mắt cũng được, hoặc là các bạn mua nó để giữ là một cái tư liệu nghiên cứu quý giá khi mà cần có những cái bài viết với cái thông tin chính thức về Van Gogh thì nó là một quyển sách hữu dụng. Dương hy vọng là nếu có điều kiện thì các bạn cũng sẽ sưu tầm quyển sách này, và nếu mà các bạn cũng đã xem quyển sách này rồi thì có review gì nhớ để lại cho Dương biết nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi vlog của Dương và mong các bạn sẽ support series này của Dương tiếp. Cuối cùng là xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những tập vlog tiếp theo. Cắt sắp đi rồi.